Bấm huyệt làm đẹp da mặt, trị nám da, tàn nhang và đồi mồi. Chào bạn. Tàn nhang, nám da hay da đồi mồi đều là những vấn đề về da và dễ gây ảnh hưởng đến thẩm mỹ và vẻ đẹp của khuôn mặt nói chung. Tàn nhang trên mặt là những chấm nhỏ màu nâu hoặc đen xuất hiện trên khuôn mặt, khiến da trở nên lốm đốm và không đều màu như những vùng da khác. Ngoài trên mặt, chúng còn có thể xuất hiện ở nhiều bộ phận khác trên cơ thể, đặc biệt là các vùng có tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời như cổ, vai, ngực, cánh tay, vân vân. Tàn nhang là một rối loạn sắc tố thuộc thể lành tính, không ảnh hưởng đến sức khỏe của mọi người. Tuy vậy, về mặt thẩm mỹ, nhiều chị em phụ nữ có mong muốn loại bỏ tàn nhang trên mặt để có một làn da đều màu hơn. Ngược lại, khác với tàn nhang, nám da mặt lại là nỗi sợ hãi của nhiều chị em phụ nữ. Tình trạng nám da mặt không xuất hiện ngay từ khi mới sinh ra, mà qua thời gian bởi nhiều tác động khác nhau, nám da mặt mới xuất hiện trên khuôn mặt, và nhất là đối với các chị em lớn tuổi. Nám da là những đốm nhỏ sậm màu xuất hiện thành từng mảng và tập trung chủ yếu ở hai bên gò má, mũi, trán và cằm. Khác với tàn nhang và nám da, đồi mồi là những đốm màu nâu, màu xám hoặc đen phẳng trên da. Các đốm đồi mồi thường xuất hiện ở những khu vực tiếp xúc thường xuyên với ánh nắng mặt trời. Tuy đồi mồi có thể xảy ra ở cả nam và nữ, tỷ lệ mắc phải của nữ giới gấp đôi nam giới. Độ tuổi thường gặp ở cả hai giới là từ khoảng 40 tuổi trở lên. Tuy nhiên, do ảnh hưởng của ánh nắng mặt trời nên độ tuổi bị đồi mồi đang trở nên trẻ hóa. Nhiều trường hợp bước sang tuổi 25 trở đi đã xuất hiện các đốm đồi mồi với màu sắc từ đậm đến nhạt, tùy cơ địa. Để bảo vệ da, giảm thiểu nguy cơ phát triển nám, tàn nhang và đồi mồi, các bác sĩ thường khuyên là chúng ta trước tiên hãy chú ý bảo vệ làn da dưới tác động của ánh sáng mặt trời. Sau đó là các biện pháp thường được áp dụng hiệu quả là che nắng, dùng kem chống nắng, vân vân. Để điều trị nám, tàn nhang hay đồi mồi, hiện nay người ta cũng có nhiều phương án như sử dụng thuốc không kê đơn, các bài thuốc với nguyên liệu tự nhiên, sử dụng các loại kem làm trắng da tạm thời, hay can thiệp bằng laser, phẫu thuật lạnh, vân vân. Và đương nhiên là tất cả các phương án điều trị nêu trên hay bất cứ phương án nào khác nữa đều có những ưu nhược điểm cần phải tính đến. Trong số những vấn đề cần phải lưu ý trong khi lựa chọn một phương án điều trị, những khía cạnh cần phải tính đến là các tác dụng phụ, các hậu quả sau khi áp dụng một loại sản phẩm hay một phương pháp can thiệp, điều kiện sức khỏe, điều kiện thời gian và điều kiện kinh tế, vân vân. Để góp thêm với bạn một lựa chọn, hôm nay tôi xin giới thiệu với bạn một bài xoa bóp bấm huyệt đơn giản mà rất hiệu quả và an toàn, được áp dụng trên chỉ hai huyệt vị rất dễ xác định và tác động, đó là huyệt tứ bạch và huyệt dưỡng lão. Cả hai huyệt này tôi cũng đã giới thiệu với quý bạn trong thời gian qua. Mời bạn chú ý theo dõi và cùng thực hành với tôi. Trước hết, chúng ta cùng thực hành với huyệt tứ bạch. Đây là huyệt tứ bạch. Mỗi người chúng ta có hai huyệt tứ bạch nằm đối xứng nhau ở phía dưới hai mắt như thế này. Huyệt tứ bạch hay còn gọi là huyệt mỹ bạch là huyệt thứ hai nằm trên kinh túc dương minh vị. Cách lấy huyệt tứ bạch rất đơn giản. Nào, chúng ta hãy cùng đứng hoặc ngồi ngay ngắn, mắt nhìn thẳng về phía trước như thế này. Đây là huyệt tứ bạch. Nó nằm ở chính giữa của khoảng cách từ con ngươi đến đường ngang với chân cánh mũi. Đồng thời, huyệt tứ bạch cũng nằm cách con ngươi của chúng ta khoảng chừng một thốn. Bạn có thể xem lại huyệt tứ bạch chi tiết hơn trong video ST2. Trong Đông y, huyệt tứ bạch được gắn với cái tên là huyệt dưỡng da và trị đồi mồi. Cũng theo lý luận của Đông y, thì ở những người lớn tuổi dễ bị suy nhược tỳ vị, ứ tắc dạ dày và ruột, khiến cặn bã không được lưu thông và bài xuất đúng cách và kịp thời, nên gây ra các đốm đồi mồi trên bề mặt da. Tác động lên huyệt tứ bạch đúng cách sẽ giúp xóa mờ những đốm đen, xóa mờ các nếp nhăn và giúp da trở lại căng mịn và hồng hào. Vậy, tác động lên huyệt tứ bạch như thế nào thì là đúng cách? Trước hết, cũng như tất cả các bài thực hành với huyệt, tôi luôn luôn lưu ý rằng yêu cầu đầu tiên là phải xác định đúng huyệt. Điều cần tránh là tác động lên huyệt với sự cẩu thả, kém chính xác, hoặc thậm chí nên tránh là tác động nhầm huyệt. Nào, bạn hãy cùng thực hành với tôi. Đây là huyệt tứ bạch. Xin nhắc lại là
mỗi chúng ta có hai huyệt tứ bạch nằm đối xứng nhau như thế này. Huyệt tứ bạch nằm ở giữa khoảng cách từ con ngươi đến đường ngang chân mũi như thế này. Vậy thì ta có thể tác động lên huyệt tứ bạch như thế nào? Rất đơn giản, chúng ta có nhiều cách tác động lên huyệt tứ bạch. Song có một cách khá đơn giản mà rất hiệu quả là day bằng đầu ngón tay. Bạn có thể day hai tay cho hai huyệt tứ bạch cùng một lúc. Bạn có thể sử dụng bất kỳ đầu ngón tay nào tùy thích và cũng có thể đổi các ngón tay trong quá trình day lên huyệt cho đỡ mỏi. Bạn cần chú ý là huyệt tứ bạch rất nhạy cảm và cần được day bấm nhẹ nhàng, tránh gây bầm tím trên mặt sau khi bấm huyệt. Bạn cứ day nhẹ nhàng như thế này bất cứ khi nào bạn có thời gian trong ngày. Tuy nhiên có hai thời điểm quan trọng bạn nên day huyệt tứ bạch là trước khi đi ngủ và sau khi ngủ dậy khi bạn vẫn còn ở trên giường. Bạn nên day lên huyệt tứ bạch với các lực nhấn thay đổi, khi mạnh, khi nhẹ. Thời gian day bấm liên tục có thể kéo dài 10 đến 15 phút nếu bạn chỉ day và xoa lên huyệt một cách nhẹ nhàng. Trên thực tế, việc day và xoa nhẹ nhàng trong thời gian kéo dài và hàng ngày như vậy sẽ tốt hơn là nếu bạn day và bấm mạnh lên huyệt nhưng không thực hành đều đặn và kéo dài. Trong suốt quá trình day và tác động lên huyệt tứ bạch như vậy, bạn hãy thả lỏng cơ thể, thở đều, chậm và sâu bằng bụng dưới. Sau khi tác động lên hai huyệt tứ bạch nói trên, bạn có thể tác động lên huyệt dưỡng lão. Nếu như trong Đông y, huyệt tứ bạch được gọi là huyệt dưỡng da và trị đồi mồi, thì huyệt dưỡng lão cũng không chịu thua kém. Nó cũng được gọi là huyệt trị tản nhang và đồi mồi. Bạn cũng có thể xem lại chi tiết, vị trí và cách lấy huyệt dưỡng lão trong video SI6. Huyệt dưỡng lão là huyệt thứ 6 nằm trên kinh thủ thái dương tiểu trường. Trong Đông y, huyệt dưỡng lão có tác dụng thư giãn gân cơ, thông hoạt kinh lạc và thúc đẩy lưu thông khí huyết. Nhờ đó mà thúc đẩy được các quá trình trao đổi chất, bài độc và các chứng tản nhang và đồi mồi cũng nhờ vậy mà được tiêu trừ. Cách lấy huyệt dưỡng lão rất đơn giản nếu bạn nắm được chính xác vị trí của nó và biết cách lấy huyệt. Nào, bạn hãy cùng thực hành với tôi. Đây là huyệt dưỡng lão, nó nằm sát đầu xương trụ và cách nếp gốc cổ tay một thốn. Đây, vị trí nó là ở đây. Nếu bạn úp lòng bàn tay xuống dưới như thế này thì nó nổi lên rất cao. Còn nếu bạn nghiêng cổ tay như thế này thì vị trí huyệt dưỡng lão sẽ lõm xuống. Ta hoàn toàn có thể nhìn thấy bằng mắt thường sự trồi lên và lõm xuống của vị trí huyệt dưỡng lão. Tuy nhiên, nếu bạn đặt đầu ngón tay vào sẽ cảm nhận được rất rõ vị trí của huyệt dưỡng lão. Như vậy, sau khi đã xác định được huyệt dưỡng lão rồi thì việc tác động lên nó sẽ hết sức đơn giản. Có nhiều cách tác động lên huyệt dưỡng lão, song một trong những cách tác động đơn giản nhất mà tôi giới thiệu với bạn ở đây là day. Bạn có thể đứng, ngồi hay nằm để tác động lên huyệt đều có hiệu quả tốt. Ta đặt tay được tác động lên huyệt vào bụng hay ngực như thế này. Tay kia ta dùng đầu một ngón tay day vào huyệt. Huyệt dưỡng lão nằm trong khe giữa hai đầu xương, xương trụ và xương quay. Do đó, khi ta day lên huyệt dưỡng lão, đầu ngón tay chỉ cần di chuyển, trượt qua trượt lại trong cái khe này là sẽ có hiệu quả tốt. Bạn có thể nghiêng đầu ngón tay để tác động vào huyệt được sâu hơn. Khác với việc day và xoa lên huyệt tứ bạch nói trên là cần day và xoa rất nhẹ nhàng, thì ở huyệt dưỡng lão chúng ta có thể day với lực ép mạnh hơn, gây nên một cảm giác hơi đau, tức ở huyệt được tác động. Đồng thời, do ta day nhấn lên huyệt với lực tác động tương đối mạnh, nên ta chỉ day lên huyệt mạnh và liên tục trong vòng từ 15 đến 30 giây. Thì nới lỏng tay và chuyển sang xoa bóp nhẹ nhàng cho huyệt, cũng trong vòng từ 15 đến 30 giây. Rồi đổi tay và làm tương tự cho tay kia. Cứ day nhấn, xoa bóp và đổi tay liên tục như vậy trong vòng 5 đến 10 phút hoặc lâu hơn nếu bạn muốn.
Việc day và bấm huyệt tứ bạch và huyệt dưỡng lão có thể được tiến hành liên tiếp nhau trong một buổi, hoặc có thể được tiến hành riêng rẽ tùy theo điều kiện thời gian của bạn. Tuy nhiên, như tôi vừa nói ở trên, bạn có thể tiến hành day và xoa bóp huyệt vào bất cứ thời điểm nào trong ngày nếu bạn rảnh. Nhưng có 2 thời điểm rất quan trọng mà nếu bạn thực hành là trước và sau khi ngủ, bạn nên cố gắng ưu tiên. Chúc bạn khỏe và đẹp. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.